Phương Liêu, tân quán quân của VMBC năm nay và chúc mừng sinh nhật em. Cảm ơn chị. Chị đã thấy được bọn em cố gắng như thế nào từ năm ngoái đến năm nay và vượt bậc như thế nào, cho nên là chị có thể làm một hướng nhỏ với em được hay không? Dạ, được. Ok. Đầu tiên thì em có thể cho chị biết thông tin về cái loại cà mà năm nay em mang đi thi được không? Cà phê của em năm nay là Woodswood của Colombia. Thì cái Woodswood này nó giống như là geisha ở một điểm là nó đều đến từ một cái vùng ở Ethiopia, là vùng Woodswood, giống như geisha đến từ làng geisha vậy đó. Thì họ mang cái giống cây ở Woodswood đi tới Colombia trồng, họ không biết đặt tên gì, họ lấy tên của cái vùng đó luôn, họ đặt tên thì nó tên là Woodswood. Và cái vùng trồng của Colombia mà lấy là Tolima, một cái chỗ rất là nổi tiếng ở Colombia. Cái flavor note của nó rất là đặc trưng. Nó có strawberry, nó có chocolate, là hai cái hương đặc trưng nhất, và aroma của nó sẽ có như hoa hồng hoặc là hoa mẫu đơn. Đó thì nó làm em cảm thấy thích, vì khi mà một thí sinh mà chọn cái cà phê nào đi thi á, rất là khó khăn, khi bạn phải test rất là nhiều profile để chọn ra một cái test note ưng ý để đi thi. Thì cà phê của em nó được cái là em pha profile nào nó cũng sẽ ra những cái hương đó hết, chỉ có điều mình làm như thế nào cho nó ngon nhất có thể ở cái tactile của nó thôi, cái cảm giác miệng của nó không gắt, nó không bị quá over này nọ, nhưng mà cho dù nó dở hay nó ngon, nó đều ra được những cái hương vị đó. Nên em chỉ cố tình làm nó không dở đi nữa thôi. Như vậy là có nghĩa là cái hương vị của nó khá là consistent. Dạ đúng rồi. Okay. Thì trong quá trình mà em thi như vậy và chuẩn bị đó, thì team của em là bao gồm những ai, và em có thể giới thiệu sơ với chị về cái team để giúp em chuẩn bị cho cái phần thi của mình được không? Dạ. Thì cái cuộc thi này em luôn luôn muốn tham gia, vì nó luôn luôn cho em thấy cái tinh thần đoàn kết của một đội nó sẽ như thế nào, nên em muốn tham gia cuộc thi này chứ không phải những cuộc thi khác, là vì vấn đề đó là thứ nhất. Thì team em thì bao gồm roster và là Kim luôn là huấn luyện viên của em, là Phạm Thành Nhân, là owner của Braybean, là một cái xưởng rang nhỏ, và anh Ron là một người đã đi cùng với em từ năm ngoái đến năm nay. Từ những cái khó khăn ban đầu thì tụi em không có tiền bạc gì nhiều hết, có gì mình xài cái đó. Rồi tới hôm nay thì Ron đầu tư cho em một chút để xài Woodswood thì nó mắc hơn chút, nhưng mà nó cũng như năm ngoái là tụi em không có quá nhiều tiền để mà vào những việc khác, nên nhưng mà Ron vẫn cố gắng hỗ trợ em rất nhiều, là em rất biết ơn vì điều đó. Và một người rất quan trọng nữa là bạn gái em tên là Kim. Thì bạn gái em đang làm cho công ty Chip Asia, là bán máy, thì cái máy đó là cái máy mình đi thi luôn, Black Eagle Top One. Thì bạn gái em hỏi chị em rất nhiều về cái công nghệ của máy móc và mình đi thi nó sẽ như thế nào. Có những cái bạn gái rất là thích cà phê, không phải là barista, nhưng mà tìm hiểu rất là nhiều về công nghệ máy móc của các brand khác nhau, thì sẽ cho em được những cái thông tin chính xác nhất từ cái máy móc mà mình sử dụng để mình thi sẽ như thế nào. Và bạn gái em do là làm nhân viên văn phòng nên khi những cái thời gian rảnh, bạn gái em search rất là nhiều thông tin về cái cà phê và những cái gì liên quan tới cái bài thi của em, để viết cái bài thuyết trình cho em thi. 100% bài thuyết trình đó là bạn gái em viết cho em. Vậy là team của em sẽ bao gồm chính thức là 2 người. Quên, còn những người cực kỳ quan trọng khác nữa, đó là những supporter, những người hỗ trợ. Thì có những cái bạn rất là mới vô nghề, nhưng mà mấy bạn đó em thấy mấy bạn đó rất là đam mê về cà phê. Em có hỏi thử là có muốn làm supporter của anh năm nay em thi không, thì bạn rất là welcome để làm supporter. Bạn hỏi là supporter có gì, đó là không có gì hết trơn á, giống như là làm sai vặt vậy đó, anh kêu gì mình làm đó thôi. Nhưng mà các bạn rất là vui vẻ và rất là nhiệt tình. Ngày nào em đi tập là ít nhất là 80% từ ngày đầu tiên tới ngày em thi là phải có mặt bạn đó. Dù bạn đó gặp bất cứ chuyện gì, đổi ca làm hay là bạn đó phải đi chơi với bạn gái người yêu thì bạn đó phải cố gắng sắp xếp để đi tập với em. Thì bạn đó là một trong những người mà mới vô nghề mà em cảm thấy là bạn đó cũng có tương lai, vì bạn đó có một cái đam mê rất là mãnh liệt. Là có kỷ luật. Có kỷ luật. Bạn đó không cho phép em làm cái gì mà em đã giao cho bạn đó rồi. Nó em rửa ly giùm hay là em
lao ly và nó không, anh cứ ra chỗ khác, cái này để em làm. Và đã làm tất cả từ đông sữa, lao cái tách, lao cái ly, chuẩn bị mọi thứ, khăn là bạn đó chuẩn bị cho em hết. Thì bạn đó cũng có mặt trong những cái buổi thi luôn để chuẩn bị cho em thì những cái bài thi về chuẩn bị lên cái xe đẩy, những cái phần chuẩn bị của mình, bạn đó giữ checklist, bạn đó sắp xếp mọi thứ cho em cùng với lại bạn gái em và hai người khác nữa thì là đồng đội của em trong cuộc thi, nhưng mà không may mắn là đã dừng lại ở vòng loại. Thì không may mắn cho các bạn, em cũng rất là buồn, nhưng mà may mắn cho em là cái là em sẽ được full support, em được 2 người nữa support cho mình, và đồ đạc em sẽ không phải chia ra cho các bạn đó khi mà dùng nữa. Tức là em tính là vào thì mình sẽ chia đồ ra tại 3 người lần, nhưng mà bây giờ mà không cần phải chia nữa, em sẽ được lấy hết đồ đó để xài thì và full support luôn. Thì em nghĩ là cái đó là điều may mắn cho em rất là buồn vì mấy bạn không vô, mấy bạn cố gắng rất là nhiều, cũng giống như em, mấy bạn tập ngày nào em tập ngày đó, không thiếu ngày nào hết, chỉ là mấy bạn thiếu một chút may mắn là không được vào tới 12 thôi. Nên em cũng rất là cảm kích các bạn đó, thì đội em có những người đó. Rồi, ok. Chị có thể thấy là phía sau em là cả một đội ngũ hùng hậu luôn. Yeah. Với lại cho chị hỏi là em đã chuẩn bị cho cái phần thi của mình là trong thời gian bao lâu? Giờ 2 tháng. 2 tháng thôi hả? 2 tháng. Khá là ấn tượng đó. Yeah. Tại chị thấy rất là nhiều bạn mà chuẩn bị 6 tháng, 8 tháng, 1 năm, mà em thì chỉ cần 2 tháng thôi. 2 tháng. Wow, ấn tượng. 2 tháng liên tục, không nghỉ ngày nào. Là 7 ngày một tuần. 7 ngày một tuần kể cả chủ nhật. Wow. Rồi, cho chị hỏi thêm là vậy thì khi mà em tập 2 tháng như vậy á, thì có khó khăn, thách thức hay là một cái sự vấn đề gì mà em có gặp phải trong suốt quá trình chuẩn bị và cũng như là trong quá trình trên sân khấu không? Chắc chắn là có, nếu mà ai không có thì chắc bạn đó cũng phải là rất là giỏi, rất là siêu luôn. Thì cái vấn đề của em là ban đầu đi thì là vấn đề về cà phê, mình phải lựa cà gì đây, rồi mình phải test rất là nhiều mẫu cà phê. Ban đầu là em lấy Geisha Village của Ethiopia, sau đó em cảm thấy là khi mà cúp tới Woodswood em cảm thấy thích hơn, em nghĩ là nó có một cái duyên gì đó với mình. Em chỉ thi cái hạt đó khi em thấy cái hạt đó nó có duyên với em, chứ em không cần cái hạt đó nó mắc tiền hay nó ngon cỡ nào. Nếu em không thích, em không có thể truyền cái đó tới cho 40 giám khảo uống được. Nên em thấy cái Woodswood này đúng là nó cũng mắc thiệt, nhưng mà nó cũng có một cái gì đó làm cho em cảm thấy rất là thích khi mà em làm nó, em pha nó, em muốn nó thật là hoàn hảo, em muốn kể cho mọi người biết về nó. Nên em trong quá trình đó thì cái quá trình chọn cà phê cũng rất là khó khăn, vấn đề. Và khi mà nó quá mắc đi thì những lần mà mình rang, mình test, mình rất là sót, thì nó cũng là một cái khó khăn mà ai cũng sẽ hiểu khi mà mình trong cái khúc mà chuẩn bị cái cuộc thi đó. Rồi những vấn đề khác nữa như là thời gian của em vừa phải đi làm ở đây, em vừa phải đi tập sau khi em làm, hoặc là em tập xong em đi làm, tùy cái ca làm việc của em. Và em phải đi tập gym, tại vì trước khi thi thì em rất là mập, em giảm 10 kg từ đầu năm tới nay, để mục đích duy nhất là em nghĩ là một ngày nào đó mình sẽ du lịch và lúc đó sẽ nhiều người chụp hình mình. Đúng rồi, lúc đó em chỉ nghĩ vui vui vậy thôi, không thể nào mà tôi mập tôi lùn tôi cầm cái cúp lên hay là tôi cầm nó đứng ngay 6 người kia được hết á. Nên em chỉ là em muốn ốm lại để cho có ai chụp hình mình cái mình đẹp lên thôi. Còn vô địch hay không thì lúc đó mình cũng có người chụp hình rồi, nên ít nhất là mình phải đẹp chứ là. Thì em phải vừa đi làm, vừa tập gym, rồi vừa đi tập, đi thi. Và thời gian còn lại là đi chơi với bạn gái em, nhưng mà rất là ít, tại vì nó quá trễ, tầm 10 giờ mấy tối rồi mới về tới nhà, rồi là 6 giờ sáng là phải dậy làm cái công việc đầu tiên là một là đi làm, 6 giờ sáng em cũng phải đi dậy, đi tập gym cũng phải là 6 giờ sáng, hoặc đi tập cà phê thì cũng phải là bắt đầu từ 6 giờ sáng, mà nó liên tiếp tới 10 giờ tối mới ngừng cái chuỗi hoạt động đó, chứ nó không có một cái lỗ hổng nào giữa. Em luôn luôn sắp xếp để không nghỉ bữa nào hết, phải cố gắng nhiều để không phụ lòng mọi người, không phụ lòng những người huấn luyện viên của mình đã chọn, những người support của mình đã hỗ trợ cho mình bài thuyết trình quá hay của bạn gái em. Nên em phải cố gắng để cho hoàn thiện cái phần thi của mình. Đó là một trong những cái khó khăn của em. Một cái khó khăn tiếp theo nữa là em có thể em biết nói tiếng Anh, nhưng tiếng Anh em không phải là một cái bản năng em nói ra, em phải học. Nhưng em học em cũng hiểu á,
nhưng mà em cũng phải đọc để thuộc nó, chứ không phải là em sẽ nói lăm lắp giống như những người phiên dịch viên hay những người quá giỏi về tiếng Anh. Thì em cũng phải đọc thuộc lòng những cái chữ đó, mặc dù em không phải đọc thuộc lòng mà trong đầu không biết gì, em cũng biết em đang nói gì á, nhưng mà em cũng không có phải là quá nhớ những cái mặt chữ mới mẻ đó, mà phải vừa làm vừa nói nữa. Thì đó là cái khoảng thời gian mà em phải khó khăn để em ngồi em đọc cái bài thuyết trình đó ở nhà và ráp vào cái lúc tập. Rất là quán, nhưng mà mình ráp vô nó không có giống như mình nghĩ ở nhà. Thì lúc đó em cũng rất là, mấy cái lần mà em tập em không thấy nó smooth, em rất là tụt mood, em rất là suy sụp, em cũng không biết là mình làm được hay không. Nhưng mà mình cũng phải làm, nếu mình không làm được thì không bao giờ mình làm được hết, mình phải cố gắng vượt qua nó. Thì nó sẽ xảy ra luôn ở trong cuộc thi của em. Ngay cái ngày chung kết em đã bị nói sai trong cái bài thuyết trình của mình. Em nói sai luôn. Em nói sai luôn, như là em đọc thuộc lòng quá nhiều tới mức mà em nói theo cái gì em nói trong miệng ra luôn, em không nhớ lúc đó em nói gì hết. Thì có đoạn A và đoạn B, thì cái đoạn A em đang làm thì em nói cái câu của đoạn B, xong tới lúc mà em làm đoạn B em nói câu đoạn B thêm một lần nữa. Thì do em học thuộc lòng quá, em làm theo bản năng quá, em không có nhớ được là mình nói lộn nào. Khi mình phát hiện ra thì nó quá trễ. Và cái ngày chung kết thì em bị lố 12 giây vì lúc đó em quán quá. Thì xong đó ra là em khóc quá trời luôn. Em nghĩ 12 điểm đó là không thể nào em có thể vượt qua được. Rồi cho chị hỏi thêm là đó là những cái khó khăn. Vậy thì trong cái phần thuyết trình của em, phần trình diễn của em tự hào về điều gì nhất ở bản thân? Dạ, em tự hào nhất là cái đoạn kết. Và đó do cái đoạn kết đó cũng là lý do mà em bắt buộc phải lố 12 giây. Thông điệp cuối cùng của cái bài thuyết trình của mình là những cái thông điệp đó là cả một team tin vào cái thông điệp đó. Em tin vào thông điệp đó, em muốn đem cái thông điệp đó đến với mọi người. Và em bắt buộc phải nói câu đó, mặc dù biết em đã lố giờ. Nếu em dừng lại trước khi em làm đoạn kết em sẽ không bị lố giờ. Nhưng em chấp nhận là em sẽ nói thông điệp đó dù em có lố giờ hay không, dù em có thắng hay không. Em muốn mọi người thấy được thông điệp đó là make coffee not work. Em sẽ chuẩn bị những thứ gì để cho cái cuộc thi WBC năm tới? Hiện giờ trước mắt thì em vẫn chưa vào cái quy trình để em chuẩn bị cho cái bài thi của mình. Em nghĩ là tầm 1-2 tuần nữa để em bù lại những gì mà em đã mất. Nghĩ xa hơi. Dạ, nghĩ xa hơi. Những gì em đã mất từ năng lượng, sức khỏe của em, thời gian với mọi người trong suốt 2 tháng qua. Thì sau đó em nghĩ em sẽ bắt đầu đi tìm những cái loại cà phê mới, hoặc là em vẫn có thể sử dụng loại cà phê cũ lại để mang đến thế giới. Thì em rất là đang confused về cái chuyện là về cái tài chính của mình để mình đi qua bên đó. Nó thật sự rất là khó khăn vì nó chỉ là không phải cho một mình em mà nó còn là cho các bạn supporter của mình được đi cùng với mình ra thế giới nữa. Chính em đang tìm những nhà tài trợ để có thể hỗ trợ team của em đi nước ngoài để tham dự cái WBC năm sau. Em chỉ cần tài trợ cho tụi em đi lại vận chuyển, còn ăn uống tụi em có thể chịu cực chịu khó chút xíu. Tụi em có thể ở chung một căn phòng nhỏ cũng được. Chỉ cần mấy bạn có thể được đi cùng với em qua bên đó, và thắng hay thua gì nó cũng là có ý nghĩa từ ở đây rồi. Chị hiểu. Vậy thì mong là kết quả WBC sẽ thật là mỹ mãn đối với em. Sau WBC em có dự định làm gì? Thì sau WBC thì em vẫn sẽ về đây và em nghĩ là em muốn chia sẻ nhiều cho mọi người. Nhưng em nghĩ là người ta chỉ lắng nghe khi mình là số 1 thôi. Khi mình từ số 2 cho xuống người ta không quan tâm. Thì có thể một số người ta vẫn công nhận những người ở top 2, top 3, top 4, top 5, nhưng mà người ta không thật sự thuyết phục. Người ta chỉ nghe mày vẫn còn thua một người. Trong khi nếu mà mình là số 1 thì mình không thua ai nữa. Mặc dù em biết là trình độ của em vẫn còn thấp so với các anh chị khác, thì anh chị khác không có may mắn để có thể vô địch thôi. Nhưng mà đối với những người khác của mình, người ta vẫn có tiếng nói là đây là một người champion. Thì em tự tin khi em đi chia sẻ, đi làm những buổi workshop, em share những cái gì em biết đến với mọi người
để mọi người có thể có thêm nhiều kiến thức, nhiều cái sự trải nghiệm hơn. Và cũng như là em sẽ chia sẻ về cái việc mà em chỉ mới vô nghề rất là ít năm, thi cũng mới có 2 lần mà vô địch thì chắc mọi người sẽ làm được. Nó có một cái gì đó làm gương cho mọi người can đảm lên để tham gia cái cuộc thi này. Câu cuối cùng thôi, bởi vì em là một champion của VNVC, vậy thì em có lời khuyên nào dành cho những bạn barista khác nếu mà họ muốn tham gia VNVC vào những năm sau? Dạ, em luôn luôn muốn khuyến khích các bạn trẻ, những bạn chưa đi thi hoặc là chỉ nghĩ là đi thi để lấy kinh nghiệm cho vui thôi, thì mấy bạn luôn luôn nên tham dự những cuộc thi này. Vì cuộc thi này nó giúp ích cho mình rất là nhiều về tất cả mọi mặt, chứ không phải là về bản thân các bạn không. Thì cái thứ nhất, các bạn sẽ được bổ sung về mặt technique là chắc chắn rồi. Các bạn sẽ được làm những cái việc mà nó hoàn hảo hơn, làm mọi việc pha chế trong quầy một cách hoàn thiện hơn rất nhiều so với cái việc các bạn bình thường làm ở quán. Bình thường ở quán các bạn có thể để dơ 5-10 phút sáng bạn dọn cũng được, mà khi đi thi các bạn phải dọn liền. Nó làm một bản năng để sau này các bạn làm mọi thứ nó đều gọn gàng sạch sẽ. Nó đánh vô cái tâm lý của các bạn luôn. Bạn sẽ chỉ là tốt từ bên trong tốt ra, tốt từ mặt tinh thần luôn. Và các bạn sẽ thêm được về cái tinh thần đồng đội. Các bạn sẽ biết được một đội mình làm việc nó sẽ cần những gì, nó phải match với nhau như thế nào. Có thể nó không có người này người kia, nhưng mà người này có chịu lắng nghe người kia không, hai người có thật sự lắng nghe và hiểu nhau hay không. Dù người này có ý này người kia ý kia, mà mình chấp nhận hay mình bác bỏ nhau như thế nào thì nó sẽ luôn luôn xảy ra trong một đội. Nhưng mà mình sẽ học được cách tôn trọng lẫn nhau và cần cái sự giúp đỡ của nhau từ những cái người chuyên gia từ các mảng khác nhau cộng lại, hoặc là chỉ là những người hỗ trợ viên thôi, nhưng mà rất cực kỳ quan trọng như thế nào trong cái cuộc thi đó. Các bạn học được sự teamwork, các bạn được tiếng Anh, các bạn phải thuyết trình bằng tiếng Anh, các bạn sẽ củng cố cho mình về cái nguồn vốn tiếng Anh chuyên ngành, các bạn được đào sâu vào một cái hạt cà phê đó như thế nào. Đến như em đã đào sâu cái hạt cà phê của em, không phải riêng cái hạt cà phê đó, cái vùng trồng đó, mà là cả văn hóa của cái quốc gia đó, cả vấn đề chính trị, về thời tiết hay là về bất cứ cái gì. Giống như là em vừa mới đi du lịch Colombia về, trong bài thuyết trình em có nói vậy, như là mình thật sự đã trải nghiệm một hạt cà phê đó trọn vẹn cả quốc gia trồng nó luôn. Và các bạn sẽ được cải thiện về mặt đứng trước đám đông. Nếu các bạn sợ đám đông và khoảng thời gian quá dài, các bạn sẽ không bao giờ tự tin về bản thân mình nữa. Thì khi bạn tham gia cuộc thi này, các bạn sẽ được đứng trước đám đông, bạn thuyết trình, các bạn bảo vệ cái quan điểm của mình, bảo vệ cái cà phê của mình và đem nó đến với mọi người. Thì cái đó là một cách đúng rồi. Thì cái đó là cái mà mấy bạn sẽ được khi mấy bạn tham gia cuộc thi. Nên mấy bạn đừng có ngại là mình không đủ tiền như mọi người, mấy bạn yếu lắm hay gì đó. Thì đây là em là một người minh chứng. Em không có tiền, đội em không có tiền, em phải đi mượn đồ rất nhiều. Em vô nghề tính tới tháng 5 mới vừa thi luôn là em vô nghề được 2 năm rưỡi thôi, mới 2 năm rưỡi. Và em chỉ tham gia cuộc thi này mới 2 lần thôi, là vào năm ngoái đến năm nay, mà em được kết quả như thế này. Thì đó là nhờ sự cố gắng, nhờ sự tập luyện, nhờ sự đam mê và những người đồng đội của mình. Chỉ cần mình muốn là mình làm được. Cảm ơn Liêm nha. Và chúc em mọi sự thuận lợi, chẳng những là cho cái WBC năm sau mà còn là cho con đường cà phê sắp tới của em.